Hôm nay 22 tháng 7, chẳng 10 ngày kể từ khi Tòa trọng tài thường trực PCA đưa ra phán quyết cuối cùng về vụ kiện giữa Philippines và Trung Quốc, tuyệt nhiên vẫn chưa thấy một thông điệp đối thoại Biển Đông dựa trên những cơ sở về pháp lý lẫn ngoại giao của bị đơn Trung Quốc. Hầu như chỉ là sự bày biện một thế trận tô mồ. Một mặt, Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc đề nghị đàm phán song phương với Philippines. Mặt khác, lại bác bỏ phán quyết của Tòa trọng tài PCA ngoài khu vực Biển Đông. Hải quân Trung Quốc tập trận từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 7 và ngang nhiên ra thông báo cấm toàn bộ tàu thuyền đi vào khu vực tập trận. Theo bản tin truyền hình Trung ương Trung Quốc ngày 18 tháng 7, trong nước, báo chí Trung Quốc xuyên tạc trắng trợn phát biểu của Thủ tướng Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc. Đồng thời, mọi chiến dịch vận động các ngôi sao giải trí chia sẻ thông tin, hình ảnh nhằm ủng hộ tuyên bố chủ quyền vô giá trị của Trung Quốc trên Biển Đông. Cuối tuần qua, một cửa hàng ăn nhanh của Mỹ KFC ở tỉnh Hà Bắc, miền Bắc Trung Quốc đã trở thành nạn nhân của làn sóng chủ nghĩa dân tộc sau khi Tòa án trọng tài thường trực PCA đưa ra phán quyết bác bỏ yêu sách phi lý của Trung Quốc tại Biển Đông. Đến ngày 18 tháng 7, các cuộc biểu tình đã lan rộng ra hàng loạt thành phố khác ở Trung Quốc. Trang mạng tin tức Seoul News cho biết các cửa hàng KFC được coi là biểu tượng lợi ích của Hoa Kỳ ở tại Trung Quốc, ở hơn 10 thành phố lớn, trong đó có Hàng Châu, tỉnh Chiết Giang, Trường Sa, tỉnh Hồ Nam, Dương Châu, tỉnh Giang Tô, đã bị người biểu tình bao vây kêu gọi tẩy chay. Và công ty công nghệ Vina ở Hàng Châu, tỉnh Chiết Giang, Trung Quốc đã ban hành một cảnh báo nghiêm khắc, lố bịch, gọi là thông cáo ác phúc, gửi đến toàn bộ 50 nhân viên của công ty về những hậu quả họ phải gánh chịu nếu bỏ tiền mua iPhone 7 chưa ra mắt. Đó là họ sẽ bị sa thải. Cũng đã có nhiều người đập vỡ điện thoại iPhone, đập vỡ cái điện thoại vì niềm tin vào công lý mà Trung Quốc ngụy tạo ở Biển Đông, vì những luật lệ mà thế giới đã và đang xác lập, xây dựng, tuân thủ, tẩy chay Mỹ, Nhật Bản, Hàn Quốc và Philippines, yêu dân tộc Trung Hoa. Hãy để người Philippines chết đói. Những câu hiệu giăng mắt cùng đám đông hiếu kỳ, thậm chí có một người đàn ông đã thuyết phục được 3 thanh niên trước nhà hàng KFC. Nếu các bạn dừng lại, các bạn vẫn sẽ là những người Trung Quốc chính trực. Còn nếu các bạn bước vào bên trong cửa hàng, các bạn sẽ là những kẻ phản bội. Nếu như Mỹ và Philippines tiến hành một cuộc chiến tranh chống lại Trung Quốc trong tương lai, lại là đám đông xô nhào tới như nước thủy triều. Người nào người ấy dướng cổ ra như cổ vịt, bị một bàn tay vô hình nắm lấy xách lên. Đám đông xô đẩy nhau, ào ào, chen bật lão xuất ngã. Trong cái buổi sáng sớm, lão Hoa Thuyên trên đường ra Bắc Trường mua cho được cái bánh bao tẩm máu tử tù Hạ Du trong thuốc của Lộ Tấn. Cũng là đám đông trong cái quán trà của lão Hoa Thuyên, họ kháo nhau, họ mê mẩn tin vào cái bánh bao tẩm máu chiến sĩ cách mạng Hạ Du sẽ là phương thuốc thần kỳ để chữa bách bệnh. Như lời bác Cả Khang, bánh bao tắm máu người như thế, lao gì ăn mà chẳng khỏi, thuốc tiên đâu chẳng thấy, chỉ thấy thuốc độc của sự u mê ngu dốt. Thằng Thuyên nó ăn, nó ăn thuốc mà vẫn chết vì bệnh đau. Thằng Thuyên ăn cả cái bánh bao tẩm máu của Hạ Du. Người ăn máu người, sức công phá vào thành trì ngu muội của một đám đông qua ngòi bút bậc thầy của Lộ Tấn là một sự ám ảnh về một tập quán u mê bày đàn mà Chu Thu Nhân tiên sinh, tên thật của nhà văn Lộ Tấn, gọi đó là ngủ quên trong một cái nhà họp bằng sắt không có cửa sổ. Cũng đã có một số người chỉ trích cách thể hiện cuồng loạn của đám đông nói trên. Họ nói, trước khi nghĩ đến việc kiềm chế hàng Mỹ thì hãy biết kiềm chế những kẻ ngu xuẩn. Kiềm chế những kẻ ngu xuẩn cũng là cách mà gần cả 100 năm trước Lộ Tấn muốn kê đơn thuốc bắt bệnh cho dân tộc Trung Hoa khốn khổ của mình. Thế này là thế nào? Câu hỏi lẩm nhẩm của bà mẹ Hạ Du khi bắt gặp một vòng hoa đặt trên nấm mộ không khung của con mình. Hạ Du hy sinh vì chính nghĩa. Hạ Du bị đám đông nguyền rủa, chửi bới, phản quốc
và vòng hoa cho nấm mồ hạ du của ai đó trong thầm lặng, đủ để phản tỉnh đám đông rằng lẽ phải và hy sinh vì lẽ phải vẫn xứng đáng được tiếc thương, kính trọng. Thuốc với tinh thần cứu nguy dân tộc Trung Hoa của Lộ Tấn đủ để thấy vì sao khi ông nằm xuống phủ lên thi hài của nhà văn cách mạng lỗi lạc của Trung Quốc ấy là lá cờ mang 3 chữ dân tộc tính, để cả trăm năm sau đi qua mùa xuân tràn đầy hy vọng của Lộ Tấn, giữa trùng trùng vô ảnh của thế giới hôm nay, lại nghe tiếng thuốc từ người mẹ bất hạnh. Thế này là thế nào? Câu trả lời phỏng có như tiếng thở dài của Chu Tu Nhân tiên sinh: thai than mà không đổi thuốc. Chiến tranh không phải là một sự lựa chọn. Phát biểu của Tổng thống Philippines Duterte vào ngày 14 tháng 7 về những tuyên bố, những hành vi gây căng thẳng, tạo xung đột nhằm áp đặt, đòi hỏi chủ quyền trên Biển Đông.